Cô tiểu thư độc ác đã cho Thất Thất uống loại thuốc bẩn, đưa Thất Thất lên giường của cha nuôi và mẹ kế. Sau khi tỉnh dậy, Thất Thất lại không hề hoảng loạn, chỉ vì Lộc Gia trước mặt là một người đàn ông tốt, chất lượng hàng đầu, ngày nào ngủ cũng không đủ. Thất Thất nhanh chóng mặc quần áo, rồi đi mở cửa sổ phía sau. Cô làm cái gì vậy? Công khai chờ người đến bắt gian. Bắt gian sao được? Thất Thất vừa nhảy ra khỏi cửa sổ, cửa phòng của Lộ Dã bị đạp tung. Ba mẹ đừng trách Thất Thất. Con bé cũng chỉ là nhất thời hồ đồ. Minh Nguyệt đối diện với Lộc Gia đã mặc quần áo chỉnh tề, giọng nói đột ngột im bặt. Phía sau anh ta còn có vợ chồng Thất Kiến Quốc. Mấy người chặn kín cửa ra vào. Các người muốn làm gì? Lộc Gia, tôi rõ ràng nhìn thấy Thất Thất vào phòng anh, vẫn chưa ra ngoài. Cha anh không giấu cô ấy chứ? Vừa nói, không đợi Lộc Gia trả lời, liền lục tung đồ đạc trong phòng để kiểm tra. Nhưng trong phòng hoàn toàn không có bóng dáng của Thất Thất. Sao cô lại chắc chắn như vậy? Thất Thất ở trong phòng tôi. Có lẽ tôi nhìn nhầm rồi. Tôi chẳng phải là đang lo lắng cho hai người sao? Mọi người đang tìm tôi sao? Thất Thất lúc này từ ngoài cửa bước vào, trong ánh mắt lộ ra vài phần uể oải, giống như vừa mới tỉnh ngủ. Thất Thất, sao con lại ở trong phòng mình? Tôi không ở trong phòng mình thì nên ở đâu? Tôi về không thấy cô. Lo lắng cô xảy ra chuyện. Tôi ở nhà mình thì có thể xảy ra chuyện gì? Sao lại thế này? Rõ ràng là nên bắt gian tại giường mới đúng. Sau đó, bất kể Thất Thất khóc lóc thế nào, Lộ Dã thà đi tự thú cũng không chịu cưới cô ta. Cuối cùng, Lộ Dã cũng bị kết án tù chung thân. Thất Thất bị Thất Kiến Quốc ép đi xuống nông thôn. Kết quả của kiếp này sao lại khác rồi? Thôi được rồi, không có gì mà làm ầm ĩ lên thế. Hai cô con gái lớn như vậy, ở nhà mà không biết nấu cơm, nuôi các con có ích gì? Thất Kiến Quốc tuy miệng nói hai cô con gái, nhưng mắt lại trừng trừng nhìn Thất Thất. Thất Thất giả vờ không thấy, ngước nhìn trời ở khung cửa. Thanh Minh Nguyệt vì muốn trước mặt vợ chồng Thất Kiến Quốc xây dựng hình tượng hiểu chuyện, liền tranh nói: ba, con đi nấu cơm. Sẽ nhanh thôi ạ. Minh Nguyệt vẫn là hiểu chuyện nhất. Thấy mọi người đều đi rồi, Lộc Gia đi đến trước mặt Thất Thất. Tôi sẽ chịu trách nhiệm với cô. Giấy đăng ký kết hôn cần được xác minh. Kỳ nghỉ của tôi có hạn, việc kết hôn phải nhanh chóng. Kết hôn anh sẽ đối tốt với em chứ? Tuy rằng tôi không thích cô, nhưng tôi sẽ cố gắng làm tròn trách nhiệm của một người chồng. Thời đại này đối với phụ nữ vô cùng khắc nghiệt. Một khi đã mất đi sự trong trắng thì đừng mong có được hạnh phúc nữa. Dù sao đi nữa, gả cho một người đàn ông tuyệt vời như vậy cũng không thiệt thòi. Không cần lo lắng về mối quan hệ mẹ chồng nàng dâu. Kết hôn xong sẽ theo quân đội, có thể là một người vợ quân nhân an nhàn. Được, vậy thì kết hôn thôi. Lộc Gia cũng không nói gì thêm, quay người về phòng. Thất Thất đang định rời đi, âm thanh điện tử quen thuộc lại vang lên đinh. Phát hiện trên người Thất Minh Nguyệt có không gian linh tuyền. Có tước đoạt không? Hệ thống này hơi bị đỉnh đấy. Vậy mà có thể tước đoạt ngón tay vàng của người khác. Không gian linh tuyền là thứ tốt đấy nha. Nhất định phải có. Đinh, chương trình tước đoạt không gian linh tuyền đã được khởi động. Thời gian dự kiến là 24 giờ. Ký chủ vui lòng không rời khỏi phạm 6-500m quanh chủ nhân không gian. Vâng ạ, bữa tối không được thịnh soạn lắm. Nhưng mà Thất, vợ chồng Kiến Quốc chỉ lo gắp thức ăn cho Thất Minh Nguyệt. Thất Thất và Lộc Gia cũng ngồi cùng bàn, cũng giống như không tồn tại. Sư Thanh bạn lại đến tìm tôi nói chuyện rồi. Tình hình nhà chúng ta thế này. Thất Thất bĩu môi. Đây là cố ý nói cho anh ta nghe. Nhà họ Thất có 3 đứa con. Lộc Dã 16 tuổi đã đi bộ đội rồi. Thất Minh Nguyệt sắp kết hôn rồi. Anh ta không đi thì ai đi? So với việc xuống nông thôn, Thất Thất thà gả cho Lộc Dã còn hơn. Nói là con có thể kết hôn với Kỳ Kỳ. Vậy thì anh ấy không cần phải xuống nông thôn nữa. Lộc Gia kết hôn là chuyện cả đời. Con phải suy nghĩ cho kỹ. Con nghĩ kỹ rồi. Đây là lựa chọn tốt nhất hiện tại. Đợi sau khi chúng con kết hôn, Thất Thất sẽ theo tôi ra quân đội. Trong quân đội lạ nước lạ cái, chi bằng để Thất Thất ở nhà đi. Ba, chúng con vừa mới kết hôn. Ba đã muốn chúng con ly thân rồi. Thất Thất, con phải thông cảm cho ba mẹ. Những người làm cha mẹ như ba mẹ. Minh Nguyệt sắp lấy chồng rồi. Ba và mẹ đều phải đi làm. Con lại theo quân đội. Việc nhà này ai làm? Thất Thất, con vừa mới về nhà. Mẹ nỡ để con lại phải đi bộ đội chịu khổ sao? Hay là ở nhà, cả nhà còn có người nương tựa? Ha ha, đây đâu phải là thương con đi bộ đội chịu khổ. Rõ ràng là nhà đang thiếu một người giúp việc miễn phí, hỗ trợ xây dựng biên cương. Là lý tưởng cao đẹp của thanh niên có chí hướng. Chuyện vinh quang như vậy sao lại là chịu khổ? Dù sao anh ta cũng đã quyết tâm phải đi theo quân đội. Tránh xa cái nhà này ra. Thất Thất, con đừng làm ba mẹ giận. Ba mẹ đều là vì tốt cho con. Vậy thì con cứ ở nhà đi. Dù sao con gả cũng không xa, thuận tiện hơn con nhiều. Thất Thất, con dẹp cái suy nghĩ nhỏ mọn của con đi. Muốn tôi ở lại nhà?
Chẳng phải là cô vẫn còn tơ tưởng đến Văn Kiệt sao? Chúng ta vài ngày nữa sẽ kết hôn rồi, cô không có cơ hội đâu. Thanh Minh Nguyệt, trong đầu cô toàn là phân à. Nếu tôi còn tơ tưởng thì đã không la hét đòi đi theo quân đội rồi. Đáng lẽ phải ở lại đây mà đấu với cô đến cùng mới đúng. Ai biết được cô có phải là đang cố tình thả mồi bắt bóng không? Tôi đánh chắc cha cô. Hai người tốt nhất là đời này khóa chặt với nhau đi. Đừng đi hại người khác. Dù sao cũng là ba mẹ bảo cô ở lại. Không nghe lời thì chính là bất hiếu. Được thôi, ở lại thì ở lại. Sau này tôi sẽ ngày ngày đến nhà cô chơi. Tìm chồng cô ôn chuyện cũ. Lúc này, Lộc Gia đứng bên cạnh sắc mặt tối sầm lại. Cô dám? Tôi có gì mà không dám. Bà xem anh ta kìa. Thôi được rồi, hai đứa bớt lời đi. Để nó đi theo quân đội đi, Lộc Dã. Ngày mai sáng sớm đi làm giấy đăng ký kết hôn. Nhà họ khó khăn lắm mới treo được lên mối quan hệ với nhà trưởng xưởng. Thất Kiến Quốc thật sự sợ Thất Thất làm hỏng chuyện. Được, Lộc Dã mặt đen lại gật đầu đồng ý. Chuyện này coi như đã định. Sau bữa tối, Thanh Minh Nguyệt muốn ra ngoài đưa đồ cho Thái Văn Kiệt. Thất Thất cũng đẩy tay nói muốn ra ngoài đi dạo. Không thể để không gian linh tuyển biến mất được. Cô con gái có thể vừa lẩm bẩm vừa đi rửa bát, cả nhà càng thêm chắc chắn. Cô ta vẫn còn tơ tưởng đến Thái Văn Kiệt. Sắc mặt Lộc Gia có chút khó coi. Nhấc chân đi theo. Ba người trước sau bước ra khỏi nhà. Nhưng Thanh Minh Nguyệt căn bản không đến nhà Thái Văn Kiệt, mà đi vào một khu rừng nhỏ. Lúc này, Thái Văn Kiệt đã đợi đến phát bực rồi. Minh Nguyệt, cuối cùng em cũng đến. Vừa nói vừa lao tới như chó thấy cục xương. Không thể nào, không thể nào. Kích thích vậy sao? Thất Thất thật hối hận vì trước khi ra ngoài không lấy một nắm hạt dưa. Vội vàng trốn đi. Mắt sáng rực rỡ. Lộc Gia phía sau mặt đã đen như than. Hai người quấn quýt đến tận tối mịt. Thất Minh Nguyệt mới về nhà. Thất Thất đi theo phía sau định trở về, bị người ta nắm chặt cổ tay kéo mạnh lại. Anh cứu mạng. Đợi đến khi cô ta phản ứng lại, cô ta đã bị người đàn ông đè lên một gốc cây lớn. Nhìn cô ta một cách u ám. Lộc Gia, sao anh lại ở đây? Khoảng cách gần như vậy. Hơi thở nóng rực của Lộ Dã phả thẳng vào mặt Thất Thất. Cô ta không hiểu sao cảm thấy má nóng ran. Không khí trở nên hơi kỳ lạ. Lộc Gia cũng cảm thấy không khí không đúng, vội vàng buông tay ra, ngoảnh mặt đi không nhìn cô ta. Cô có phải vẫn còn ý nghĩ gì với Thái Văn Kiệt không? Tim Thất Thất vẫn còn đập thình thịch, đầu óc chậm đi nửa nhịp. Thấy cô ta không nói gì, Lộ Gia nhíu mày. Chúng ta sắp kết hôn rồi. Cô nếu như tôi có ý nghĩ gì? Tôi không thích anh ta. Nghe thấy lời này, Lộc Dã càng thêm bực bội. Cô ta không thích Thái Văn Kiệt mà trước đó còn dây dưa như vậy. Vậy thì là nhắm vào nhà Thái Văn Kiệt có tiền. Lộc Gia quay người đi về nhà. Thất Thất có chút khó hiểu. Tôi thích cũng không được, không thích cũng không được. Lòng dạ đàn ông như đáy biển. Thất Thất theo Lộc Dã về nhà, đang định cùng Lộc Dã nói chuyện cho rõ ràng. Kết quả Lộc Dã về nhà liền đóng sầm cửa lại. Một tiếng ầm, cánh cửa suýt chút nữa đập vào mũi cô ta. Chưa kết hôn đã rửa mặt rồi. Cánh cửa vừa đóng đột nhiên lại mở ra. Lộ Dã lấy ra một phong thư đưa cho Thất Thất. Giọng nói lạnh lùng, cô cầm lấy đi. Thất Thất mở thư ra, mắt cô ta lập tức trợn tròn như trung đồng. Tổng cộng có 30 tờ 10 tệ. Đây chính là 300 tệ của những năm 70 đấy. Không vừa ý là cho tiền. Cuộc hôn nhân này có thể tiến hành. Sáng sớm hôm sau, Thất Kiến Quốc và Miêu Hoành đi làm. Lộ Dã đi gọi điện thoại cho đơn vị xin kết hôn. Thất Thất, hôm qua là tôi nói năng không hay. Cô đừng giận nhé. Cho cô 1 tệ. Ra ngoài mua chút đồ dùng cho đám cưới đi. Chí khí, Minh Nguyệt sao lại tốt bụng như vậy? Có chuyện bất thường ắt có yêu quái. Cố ý đưa tiền ra chắc chắn là để đuổi mình đi. Còn chất tiệt này muốn làm gì? Được thôi, Thất Thất không chút động tính nhận lấy tiền. Rất phối hợp ra khỏi nhà rồi lại lén lút quay về. Liền thấy Thất Minh Nguyệt đi vào phòng Thất Kiến Quốc. Cô ta lục lọi một hồi dưới gầm giường và sau tủ quần áo. Ha ha ha, cô ta đây là đã vét sạch gia sản của Thất Kiến Quốc rồi sao? Kiến Quốc nếu biết mình nuôi một con sói mắt trắng như thế này, không biết có bị tức chết không? Thất Thất vừa bước ra ngoài cửa, liền thấy Lộ Dã từ xa đi tới. Buổi chiều chúng ta đi đăng ký kết hôn nhé. Nhanh vậy sao? Không phải còn cần giấy tờ gì nữa à? 2 ngày nữa tôi phải về đơn vị rồi. Cấp trên đặc biệt phê duyệt. Lần này phiền phức rồi. Hôm nay không thể ra ngoài được. Nhất định phải đi theo Thanh Minh Nguyệt lấy không gian. Không gian vẫn chưa có được mà. Không thể bỏ dở giữa chừng được. Hay là ngày mai đi? Được, vậy thì ngày mai. Hai người cùng nhau đi vào sân. Lộc Gia quay đầu vào nhà thu dọn hành lý. Thanh Minh Nguyệt thấy hai người họ cùng nhau trở về, khóe miệng lập tức nhếch lên một nụ cười chế giễu. Hai người còn ân ái ghê cơ. Sao, cô ghen tị với tôi à? Có gì đáng ghen tị chứ? Văn Kiệt là con trai duy nhất của trưởng xưởng. Trong nhà có cả nhà lẫn xe.
Tôi gả cho anh ấy thì có tiền tiêu không hết. Sống những ngày tháng tốt đẹp không bao giờ hết. Cần gì phải ghen tị với cô. Ha ha, vậy thì chúc hai người trăm năm hạnh phúc. Cảm ơn lời chúc tốt đẹp của cô. Tôi nhất định sẽ sống tốt hơn cô. Hừ, vậy thì cứ chờ xem. Sau khi ăn trưa, Thanh Minh Nguyệt liền trang điểm lộng lẫy rồi ra ngoài. Không thể yên ổn ở nhà được sao? Ở yên một chỗ không được sao? Thật phiền phức, oán trách thì oán trách. Vẫn phải lén lút đi theo. Đúng như dự đoán, Thanh Minh Nguyệt đi tìm Thái Văn Kiệt. Hai người lại cùng nhau đi vào khu rừng nhỏ. Cuộc sống này thật không thể sống nổi nữa. Tiêu diệt đi, cái tên Thái Văn Kiệt đáng chết này. Thật là kim sùng thượng. Sao vẫn chưa đến 24 tiếng vậy? Ngay khi cậu ta đã hoàn toàn mất kiên nhẫn, âm thanh điện tử quen thuộc lại vang lên. Đếm ngược kết thúc chương trình tước đoạt không gian linh tuyền. Mời chủ nhân kiểm tra. Easy, cuối cùng cũng thành công rồi. Thất thất lập tức tiến vào không gian. Bên trong có một căn nhà nhỏ ở thôn quê. Trong sân có một cái giếng cổ. Trước đây chính là linh tuyền mà hệ thống nói. Thất thất không thể chờ đợi được nữa, uống một ngụm lớn. Chất lượng nước rất tốt. Uống vào miệng thấy mát lạnh và ngọt ngào. Hơn nữa, cơ thể còn ấm lên. Thật là thoải mái. Bên cạnh giếng cổ là một mảnh vườn rau. Các loại rau củ của đang phát triển rất tốt. Sau khi đi dạo một vòng trong sân, thất thất lại đi vào nhà. Bên trong đầy ắp các loại gạo, mì, lương thực, dầu ăn, gà, vịt, cá, thịt nam. Còn có rất nhiều đồ ăn vặt, nước giải khát và đồ ăn liền. Ha ha, phát tài rồi, phát tài rồi, phát đại tài rồi. Ủa, những tiền bạc này chắc là toàn bộ gia sản của Thất Kiến Quốc rồi. Thất Minh Nguyệt thật là nhẫn tâm. Chỉ là đợi đến khi anh ta phát hiện ra không gian biến mất. Tất cả những gì anh ta làm đều là làm lợi cho người khác. Không biết có khóc trước không? Minh Nguyệt, con sao vậy? Đừng làm mẹ sợ. Con mau tỉnh lại đi, mau tỉnh lại đi. Thất Minh Nguyệt đột nhiên ngất xỉu, khiến cho Thái Văn Kiệt sợ hãi không ít. Anh ta nhìn trái nhìn phải, phát hiện không có ai, kéo quần lên rồi vội vàng bỏ chạy. Đợi đến khi thất thất lững thững về nhà, Miêu Phùng đang ngồi trong sân khóc lóc thảm thiết. Trời ơi, rốt cuộc là ai làm vậy? Đây là muốn ép cả nhà chúng tôi chết sao? Thấy thất thất về, Miêu Hồng hét lên một tiếng rồi lao vào định xé xác cô. Có phải con đã trộm tiền của nhà không? Mau đưa ra đây, tao đánh chết con nhỏ tiện tỳ này. Cô là ai và có quan hệ gì với gia đình này? Chào đồng chí, tôi tên là Thất Thất, là con gái ruột của ông ấy. Chỉ là ông ấy và bố tôi đều thiên vị con gái nuôi. Chuyện này cả xóm đều biết. Vậy thì nói xem nửa ngày nay cô đã làm gì? Tôi cả buổi chiều không có ở nhà. Tiền bị mất khi nào? Hơn nữa, phòng của ông ấy không phải lúc nào cũng khóa sao? Từ khi về nhà, tôi chưa từng bước chân vào đó một lần nào. Sao tôi biết ông ấy giấu tiền ở đâu? Lúc này, viên cảnh sát đột nhiên nghĩ ra, ổ khóa cửa không có dấu hiệu bị cậy phá. Cửa sổ cũng được cài chốt từ bên trong. Người ngoài căn bản không thể vào được. Nhà này có mấy chìa khóa? 3, 4, 3 cái. Tôi và Kiến Quốc mỗi người một cái. Minh Nguyệt còn một cái nữa. Minh Nguyệt là ai? Là con gái tôi. Đi hỏi con gái có chìa khóa của anh đi. Báo thù riêng là phạm pháp đấy. Không thể nào, Minh Nguyệt sao có thể lấy tiền của nhà? Lúc này, mẹ của Thái Văn Kiệt đưa Thất Minh Nguyệt về nhà họ Thất. Hôm nay tôi đến để hủy hôn. Con cái nhà các người quá không đoan chính. Nhà họ Thái chúng tôi không dám cưới. Lời này là sao? Minh Nguyệt nhà tôi xưa nay ngoan ngoãn hiểu chuyện. Sao lại không thể? Mọi người tự xem bộ dạng của nó đi. Thanh Minh Nguyệt bị Tống Tuệ đẩy mạnh ra trước mặt mọi người. 3 cúc áo sơ mi bị bung ra. Vết dâu tây trên cổ đặc biệt chói mắt. Tất cả mọi người trong sân đều hít một hơi lạnh. Trời ơi! Con bé này chẳng lẽ bị người ta làm nhục rồi sao? Con phải nói sao? Người mù cũng nhìn ra được. Đi thôi, phen này náo nhiệt rồi. Một mối hôn sự tốt đẹp cứ thế mà tan tành. Vậy nên mới nói, con cái phải dạy dỗ cho tốt. Không thể học những thứ không ra gì. Con tin của tôi ơi. Con làm sao vậy? Nói xong, cũng không thèm để ý Tống Tuệ còn ở đó. Trực tiếp kéo Thanh Minh Nguyệt vào nhà, cách ly khỏi tầm mắt của mọi người. Hết chuyện để nói rồi chú gì. Hôn sự cứ vậy mà xong. Các người đừng đến đây quấy rầy nữa. Nếu không thì đừng trách tôi không khách sáo. Tề Kiến Quốc mãi một lúc sau mới hoàn hồn. Trước mắt đã không còn bóng dáng của Tống Tuệ. Ông ta giận dữ chạy vào nhà, giơ cao bàn tay lên. Cuối cùng cũng không thể giáng xuống mặt Thanh Minh Nguyệt, mà lại tự tát mình một cái. Tội nghiệp quá. Trời ơi! Vậy phải làm sao đây? Hôn sự hủy rồi, Minh Nguyệt phải xuống nông thôn thôi. Tề Kiến Quốc lúc này mới nhớ ra còn có chuyện này. Vô thức nhìn về phía Lộc Gia. Lộc Gia, anh đi tìm Minh Nguyệt đi. Sao vậy? Thanh Minh Nguyệt mới là con ruột của anh sao? Lúc đầu có phải anh cố ý tráo đổi chúng tôi không?
Để mẹ tôi giúp anh nuôi con riêng hả? Anh nói vớ vẩn cái gì vậy? Minh Nguyệt từ nhỏ đã không chịu khổ. Sao nó có thể đi xuống nông thôn? Vậy còn tôi thì sao? Cô vốn dĩ lớn lên ở nông thôn mà. Đi xuống nông thôn chẳng phải giống như về nhà sao? Tôi làm như vậy cũng là vì tốt cho các người. Ha ha, thất thất lời tranh cãi với ông ta. Với loại người mà tim đã lệch lạc đến thế này, căn bản không có lý lẽ gì để nói. Anh định làm gì? Chú, cháu đã làm đơn đăng ký kết hôn rồi. Người cháu muốn cưới là thất thất. Anh có thể cưới thất thất. Vậy sao lại không thể cưới Minh Nguyệt? Chuyện này cứ quyết định như vậy đi. Nếu không, tôi sẽ không đưa sổ hộ khẩu cho các người đăng ký đâu. Hôn nhân quân nhân không phải là chuyện đùa. Phá hoại hôn nhân quân nhân là trọng tội. Sẽ phải ngồi tù đấy. Vừa nghe nói phải ngồi tù, Thất Kiến Quốc lập tức mềm nhũn. Sáng mai tôi sẽ cùng thất thất đi đăng ký kết hôn. Ngày kia về đơn vị. Nhà cửa thời này vốn dĩ không cách âm. Thêm vào đó, cửa nhà họ Thất lại mở. Hàng xóm trong sân xem được hết cả màn kịch. Các người nói xem, Thất Minh Nguyệt có phải là con ruột của Thất Kiến Quốc không? Tôi thấy là phải. Mũi với mắt trông giống hệt Thất Kiến Quốc. Đúng vậy. Nếu không thì sao bao nhiêu năm rồi vẫn chưa phát hiện ra nhầm lẫn? Đây chính là loạn luân, quan hệ nam nữ bất chính, phải vào tù đấy. Các người đừng có nói linh tinh. Ai nói linh tinh chứ? Chính là Tề Kiến Quốc thiên vị Minh Nguyệt như vậy. Ngay cả người đàn ông của bạn thân cũng giúp cướp đoạt. Nếu không có gì mờ ám bên trong, các người tin không? Dù sao thì tôi không tin. Mọi người tuy rằng nói nhỏ, Thất Kiến Quốc vẫn nghe thấy. Đóng sầm cửa nhà lại. Đến cơm tối cũng không ăn mà về phòng. Sáng sớm hôm sau, Lộc Gia cầm sổ hộ khẩu cùng thất thất đi đăng ký kết hôn. Đám cưới về đơn vị tổ chức sau, sẽ không để em chịu thiệt thòi. Không cần đâu, em không quan trọng chuyện này lắm. Hai người thuận lợi lấy được giấy chứng nhận kết hôn. Giấy chứng nhận kết hôn thời này giống như giấy khen của học sinh tiểu học, mà lại chỉ có một tờ thôi. Không ngờ kiếp trước chưa từng yêu đương, vừa xuyên không qua 2 ngày đã hoàn thành việc trọng đại của đời người. Lộc Dã thấy vẻ mặt cô không vui, nghĩ đến số tiền trong phong bì, chẳng lẽ cho ít quá. Đợi hai người về đến nhà, thấy trên bàn đặt giấy báo đi nông thôn và 100 tệ. Trên giấy báo rõ ràng viết tên Thanh Minh Nguyệt. Thấy tôi như vậy, có phải cô rất đắc ý không? Cô thế nào thì có liên quan gì đến tôi? Tôi với cô thân nhau lắm sao? Cô, tôi sẽ không tha cho cô đâu, thất thất. Cái tên Thái Văn Kiệt ngu ngốc đó biến mất trong không gian của tôi. Khi ngất xỉu thì trực tiếp sợ chết khiếp bỏ chạy, khiến cho dấu vết trên người tôi bị người khác nhìn thấy rõ ràng. Còn sợ làm hỏng thanh danh của hắn, kiên quyết không chịu thừa nhận người đàn ông ở cùng tôi trong rừng cây nhỏ là hắn. Còn hủy hôn, khiến tôi bắt buộc phải xuống nông thôn. Nhưng không sao, cho dù không còn không gian, mang theo ký ức của kiếp trước xuống nông thôn, cũng chỉ là đi đường vòng một chút mà thôi. Lúc này, vợ chồng Thất Kiến Quốc đang ngồi bên bàn, mặt mày ủ rũ, đều đang lo lắng cho chuyện Thanh Minh Nguyệt xuống nông thôn. Sau khi ăn tối xong, vợ chồng Thất Kiến Quốc liền bận rộn hết mình, giúp Thanh Minh Nguyệt chuẩn bị đồ dùng cho chuyến đi. Ở đó mùa đông lạnh lắm, năm nào cũng phải mua thuốc dự phòng, nếu không thì sẽ khổ sở lắm. Đúng, quần áo mặc mùa hè cũng không thể thiếu. Đến nông thôn rồi, làm sao còn mua được quần áo đẹp như vậy nữa. Mang hết đi. Đi đường mất 3-4 ngày cơ mà, không thể để con đói được. Lát nữa mẹ làm thêm cho con mấy cái bánh nữa. Làm bánh gì? Sáng mai, mẹ đi ra quán cơm quốc doanh mua 20 cái bánh bao thịt to, đủ cho nó ăn dọc đường rồi. Tiền nhà mình cũng không biết bị cái tên khốn kiếp nào trộm mất rồi. Nếu không thì còn có tiền cho con tiêu dọc đường. Thật là đúng là mất cả chì lẫn trai. Sớm biết không gian sẽ biến mất, tôi đã không trộm rồi. Bố mẹ mang nhiều đồ như vậy, con làm sao mà mang nổi. Để Lộc Gia giúp con mang. Hai đứa đi tàu hỏa một chuyến, xuống xe rồi để anh ấy đưa con đến tận nơi. Con không cần động tay vào. Lộc Gia, lời Minh Nguyệt xuống nông thôn, thuộc binh đoàn dưới quyền quản lý của đơn vị các anh. Anh đưa nó đến đó. Bình thường để ý nó nhiều hơn, đừng để nó chịu ấm ức. Sau đó, Lộc Gia dẫn Thất Thất về phòng. Cửa vừa đóng lại, Lộc Gia đột nhiên căng thẳng. So với vẻ tự nhiên hào phóng của Thất Thất, anh lại tỏ ra rất câu nệ, tay chân không biết để vào đâu. Đây là toàn bộ gia sản của em, tất cả đều cho anh. Sau này lương của em cũng giao cho anh quản lý. Dù sao chúng ta cũng kết hôn rồi, thì cứ sống tốt với nhau thôi. Là đàn ông, em phải chịu thiệt thòi. Không, trong túi không chỉ có hơn 1.600 tệ, mà còn có không ít phiếu. Ngoài phiếu lương thực và dầu ăn thường thấy, còn có cả phiếu mua vải và các loại phiếu đồ dùng khác nữa. Tất cả đều cho anh. Mê mơ, anh không sợ em ôm hết bỏ chạy sao? Chạy đi đâu được chứ? Cũng đúng, thời này không có giấy giới thiệu, vé tàu cũng không mua được. Thật sự không có chỗ nào để chạy cả. Mê mơ, sau này chúng ta cứ sống tốt với nhau nhé. Lộc Gia nhìn chằm chằm vào khuôn mặt nhỏ nhắn của cô. Căn phòng màu xanh bích bỗng trở nên hơi ngột ngạt. Trong đầu anh toàn là hình ảnh ngày hôm đó.
ngay cả cổ cũng ửng đỏ. Ngủ sớm thôi, ngày mai còn phải dậy sớm đi tàu. Mê mơ, lúc dọn dẹp giường, Thất Thất đột nhiên nhìn thấy dưới gối của Lộc Gia có một sợi dây buộc tóc màu đỏ. Ủa, cách bện sợi dây này hoàn toàn giống với thói quen của mình. Đừng động vào, là người tình bé nhỏ của anh tặng đấy. Không phải, Thất Thất đột nhiên cảm thấy trong lòng có chút khó chịu. Lộc Dã trong lòng có người khác. Ăn trong bát, nhòm ngó trong nồi, đàn ông của Nhiên đều một ruột. Thất Thất quyết định rút lại câu nói sống tốt với nhau. Dựa núi núi đổ, dựa người người chạy, vẫn là tự mình đáng tin nhất. Trong đầu nghĩ lung tung, mí mắt lại càng ngày càng chịu xuống. Anh có thể giải thích mà. Lộc Gia đứng bên giường hồi lâu mới nghẹn ra một câu. Trên giường chỉ truyền đến tiếng hít thở đều đặn của Thất Thất. Rõ ràng là đã ngủ rồi. Ngày mai nói vậy. Sáng sớm tỉnh dậy, Thất Thất đã bị cảnh tượng trước mắt làm cho kinh ngạc. 3 bao tải rắn ra 200 cân đựng đầy ắp, còn có 2 cái dương ra. Lộc Dã liếc nhìn Thất Kiến Quốc, những thứ đã chuẩn bị cho Thanh Minh Nguyệt, lại nhìn sang Thất Thất chỉ có một cái túi đeo chéo. Vẻ mặt rõ ràng tối sầm lại mấy phần. Cả nhà chưa ăn sáng, đã vội vã mang theo bao lớn bao nhỏ ra khỏi cửa. Không ai để ý đến Thất Thất đi sau cùng. Tôi tuy rằng là người xuyên không, nhưng dù sao cũng là con ruột của họ. Họ thiên vị thì thiên vị, cũng không thể đối xử bất công đến thế này. Thất Thất đầu tiên đi đến nhà bếp, đem gạo, mì, lương thực, dầu ăn, nồi niêu xong chảo toàn bộ thu vào không gian. Lại đi đến các phòng khác, thu hết đồ đạc và thiết bị điện trong nhà. Sau một hồi lục soát, trong nhà lập tức trở nên sạch sẽ tinh tươm. Hắc hắc. Sao chậm vậy? Tôi đi vệ sinh một lát. Bữa tiệc tân hôn vốn rất mỹ mãn, bị một sợi dây buộc tóc màu đỏ làm hỏng hết. Trong lòng anh ta có người khác. Thất Thất dù có rộng lượng đến đâu cũng cảm thấy không thoải mái. Dọc đường đi cả hai người đều không nói chuyện. Cả đoàn người đi bộ hơn nửa tiếng mới đến ga tàu. Lộc Dã, tôi nói cho anh biết, phải chăm sóc Minh Nguyệt cho tốt. Nếu nó chịu ấm ức gì, tôi sẽ không để yên cho anh đâu. Nếu tôi nhớ không nhầm, Thất Thất mới là con gái ruột của ông chứ. Sao hả, còn học được cả cách cãi lời rồi à? Đơn vị các anh dạy dỗ anh như thế đấy à?